Cục 749 được thành lập vào tháng 9 năm 1974 là một cơ quan vô cùng bí ẩn tại Trung Quốc. Mục đích tồn tại của Cục 749 chính là chuyên trách giải quyết những vụ việc siêu nhiên xảy ra trong dân gian, cùng những hiện tượng quái dị mà khoa học hoàn toàn không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, ta bắt đầu vào câu chuyện Cục 749. Hôm nay, chúng ta sẽ giải mã hồ sơ mang số hiệu 1987964, vụ án tế lễ tà đạo tại Tây Tạng. Lưu ý, nội dung video chưa được xác thực, chỉ mang tính chất giải trí. Hãy cân nhắc kỹ khi xem. Bạn đã bao giờ nghe đến thứ tà vật luyện từ thân xác thiếu nữ chưa? Bạn có biết về ngôi chùa Đông Cống Đà bí ẩn ở Tây Tạng, nơi 108 vị cao tăng đột ngột chết thảm chỉ trong một đêm? Khi thi thể được tìm thấy, họ vẫn đang trong tư thế tọa thiền, gương mặt an nhiên. Nhưng phần hạ thân đã bị cắt bỏ bằng hung khí, máu thịt be bét. Chỉ nghe thôi đã thấy rợn người, bí mật kinh hoàng nào đang bị che giấu. Câu chuyện này khá tà quái, hãy để tôi từ từ dẫn dắt bạn, đảm bảo sẽ khiến bạn vừa hồi hộp vừa ám ảnh. Mọi chuyện bắt đầu vào tháng 7 năm 1982. Khi ấy, trụ sở Cục 749 tại Bắc Kinh nhận được một cuộc gọi cầu cứu khẩn cấp từ cảnh sát Tây Tạng. Khu vực Sơn Nam xảy ra một vụ án cực kỳ hóc búa. Đội hình sự địa phương truy vết cả tháng trời vẫn bế tắc, buộc phải nhờ đến các chuyên gia chuyên xử lý những vụ án kỳ lạ này. Lần này, hai chuyên gia được phái đi là Lão Hồ và Lão Chu, cả hai đều là những lão làng trong cục. Lão Hồ bẩm sinh có thiên nhãn, nhìn thấy những thứ người thường không thể thấy, còn Lão Chu lại thông thạo thuật thông linh, có khả năng giao tiếp với cõi âm. Cặp bài trùng này đã kinh qua đủ chuyện lạ đời. Nhưng vụ án lần này vẫn khiến họ cảm thấy có điều gì đó cực kỳ tà quái. Sau khi nhận nhiệm vụ, Lão Hồ và Lão Chu lập tức thu xếp hành lý, bắt chuyến tàu. Sóc này suốt nhiều ngày mới đến được vùng Sơn Nam, Tây Tạng. Vừa xuống tàu, đội trưởng Đa Cát đã đợi sẵn. Đa Cát là một người đàn ông Tạng, bình thường vốn là một vị anh hùng dũng mãnh, nhưng lúc này gương mặt lại lộ rõ vẻ lo âu, bí ẩn nói: vụ án này không đơn giản, có lẽ liên quan đến một giáo phái mật tông. Thủ đoạn gây án tàn độc không giống do người thường làm. Lão Hồ nghe xong liền nhíu mày. Phật giáo Tây Tạng khác hoàn toàn với Phật giáo nội địa. Phật giáo nội địa chú trọng rũ bỏ tham sân si, nhưng trong một số nhánh của Phật giáo Tây Tạng lại cho rằng những cảm xúc đó có thể hỗ trợ tu hành. Tuy rằng chính đạo vẫn khuyên người hướng thiện, nhưng cũng có những tên yêu tăng lệch lạc. Chúng thường dùng người sống để tế lễ. Vừa nhắc đến đây, Lão Hồ lập tức nhớ đến truyền thuyết về nhục liên. Nhục liên là gì? Có thể bạn không tin, nhưng thứ này được tạo ra bằng phương thức rất tà ác. Tương truyền rằng, những thứ này được cho là luyện từ thân xác những trinh nữ thuần khiết. Sau khi trải qua các nghi lễ đặc biệt, có thể giúp người ta giữ mãi vẻ thanh xuân, dung nhan bất lão. Trước giải phóng, vào thời kỳ đen tối ở Tây Tạng, việc các nô lệ chủ dùng người sống làm vật tế không hề hiếm gặp. Đối với họ, người thường chỉ là nguyên liệu. Trong bảo tàng Tây Tạng hiện nay vẫn còn lưu giữ những hiện vật, minh chứng cho lịch sử tàn khốc thời nô lệ chủ. Vậy mà thứ nhục liên này vẫn khiến bao người săn lùng. Đặc biệt là những kẻ giàu có nước ngoài, kẻ nào cũng bỏ ra số tiền khổng lồ. Hy vọng nếu giữ tuổi xuân, Lão Hồ thầm nghĩ, vụ án này chắc chắn có liên quan đến nhục liên. Đa Cát đưa cả hai đến một quán ăn Tây Tạng. Vừa ăn vừa kể rõ tình hình. Địa điểm xảy ra án mạng là chùa Đông Cống Đà, một ngôi chùa nhỏ không có tên trên bản đồ. Bình thường chỉ có 7 vị lạt ma trú ngụ, vô cùng bí ẩn. Lẽ ra những nơi hẻo lánh thế này chẳng ai bén mảng tới. Nhưng Đa Cát cho biết ngôi chùa này thường xuyên có khách du lịch nước ngoài lui tới. Làm gì thì không ai biết. Một tháng trước, dân chăn nuôi gần đó báo tin chùa có nhiều người chết. Cảnh sát đến nơi thì sững sờ. Cả 108 vị lạt ma đều đã chết. Và cái chết của họ cực kỳ quỷ dị. Tất cả đều ngồi xếp bằng, gương mặt nở nụ cười an nhiên, nhưng phần hạ thân bị cắt sạch, máu chảy cạn khô. Kinh khủng hơn, cảnh sát còn tìm thấy các bộ phận cơ thể người được chưng chín trong nhà bếp. Thủ đoạn thực sự mất nhân tính. Lão Hồ và Lão Chu nghe xong thì nuốt không trôi miếng cơm. 108 người đàn ông trưởng thành, dù có tuổi cũng đâu thể nào không phản kháng, mà để mặc cho hung thủ tàn sát. Hoặc là hung thủ có số lượng áp đảo, hoặc đúng như lời Đa Cát là do quỷ thần gây ra. Cục 749 chính là chuyên xử lý những sự việc nằm ngoài phạm vi khoa học. Bởi có những chuyện khoa học thật sự không giải thích được. Lão Hồ đập bàn đứng dậy. Đừng chần chừ nữa, đưa chúng tôi đến hiện trường ngay. Cả đoàn lái xe Jeep vượt đường núi Sóc này suốt 5 đến 6 tiếng đồng hồ. Đến tận chập tối mới tới được chùa Đông Cống Đà. Nơi đây hoang vu không bóng chim bay, âm khí nặng nề, không khí quanh cửa chùa tỏa ra hơi lạnh thấu xương. Khi cảnh sát canh giữ hiện trường nhìn thấy Lão Hồ và Lão Chu,
liền tỏ thái độ khinh khỉnh, nhìn hai kẻ trông có vẻ tầm thường này. Họ cho rằng đây không thể là chuyên gia của cục 749, còn chẳng đáng tin bằng chó nghiệp vụ, đặc biệt là viên đội trưởng chỉ huy cứ buông lời mỉa mai, châm chọc. Lão Hồ và Lão Chu chẳng buồn bận tâm, làm nghề này họ đã quen với sự nghi ngờ. Nhưng đúng lúc này, quỷ sự xảy ra. Lão Hồ nhìn chằm chằm vào viên đội trưởng rồi nheo mắt nói: "Bả vai anh thấy nặng nề đúng không? Thường xuyên đau đầu, buồn ngủ?" Viên đội trưởng ngẩn người, cứng họng đáp: "Thức khuya mệt mỏi thôi." Lão Chu bất ngờ bồi thêm một câu: "Tôi khuyên anh đừng ngoái đầu lại, nếu không thì mất mạng đấy." Viên đội trưởng tức giận đến xanh mặt, chửi thề một tiếng rồi quay người định lên xe. Bỗng nhiên bịch một tiếng, ngã lăn ra đất, hôn mê bất tỉnh. Đa Cát và các cảnh sát kinh hoàng, vội hỏi chuyện gì xảy ra. Lão Hồ lấy từ trong túi ra một lọ nhỏ màu đen, nhỏ một ít rực dịch lên trán viên đội trưởng, rồi bảo Đa Cát cởi áo anh ta ra. Mọi người nhìn thấy mà lạnh cả sống lưng. Trên lưng và vai viên đội trưởng toàn vết bầm tím, còn có hai dấu tay rõ mồn một như bị thứ gì đó ghi chặt. Lão Hồ bình thản nói: "Bị quỷ ám. 3 ngọn đèn trên người đã bị thổi tắt 2 ngọn, may mà phát hiện sớm." Đa Cát trợn tròn mắt: "Ý anh là quỷ thổi đèn?" Lão Hồ không trả lời, chỉ nhìn ngôi chùa bảo rằng nơi này không sạch sẽ, quỷ hồn đều từ đây mà ra, chắc chắn có vấn đề lớn. Sau khi viên đội trưởng tỉnh lại, gương mặt đầy vẻ xấu hổ xin lỗi Lão Hồ, thái độ ngông cuồng lúc nãy đã biến mất sạch. Lão Hồ chẳng buồn bận tâm, dẫn Lão Chu thẳng tiến vào chùa. Vừa bước qua cửa, Lão Hồ bỗng khựng lại. Trong chùa lơ lửng một xác nữ, khỏa thân hoàn toàn, 2 chân cách mặt đất 3 tấc, nhan sắc và vóc dáng tuyệt mỹ. Nàng không quá 17-18 tuổi, nhưng khủng khiếp nhất là phần hạ thân đã bị khoét rỗng, máu thịt nát bét, rõ ràng là bị hung khí cắt qua. Đầu Lão Hồ ong lên một tiếng, lập tức liên tưởng đến cái chết của 108 vị lạt ma kia. Không nghi ngờ gì nữa, giữa họ có mối liên hệ mật thiết. Xác nữ không nói gì, như một bóng ma dẫn dắt Lão Hồ và Lão Chu đến dưới chân một tòa tháp trắng phía sau chùa. Tòa tháp này trông không khác gì những ngôi tháp xá lợi thông thường, nhưng thiên nhãn của Lão Hồ nhìn ra sự bất thường. Sát khí trong tháp xông thẳng lên trời, chắc chắn ẩn chứa bí mật. Lão Chu rút súng lục đi đầu bước vào trong. Trong tháp thờ những hàng Phật tử, nhưng bên trong không phải tượng Phật, mà là từng cái nhục liên đỏ tím bóng loáng. Những nhục liên này có hình dáng kỳ dị, bề mặt phủ đầy những sợi lông tơ mịn, chính giữa còn có một lỗ hẹp, trông hệt như sinh vật sống. Sắc mặt Lão Hồ ngày càng khó coi, nghĩ thầm, thứ này đúng là được luyện từ người sống. Ngay lúc đó, Lão Chu ngồi xếp bằng xuống, nhắm mắt lại, bắt đầu thông linh. Lão Hồ đứng một bên cảnh giới đề phòng Đa Cát làm phiền. Sau khoảng 10 mấy phút, Lão Chu mồ hôi nhễ nhại mở mắt, thì thầm: "Vân Hồ Sơn, Nhật Tắc." Lão Hồ hiểu rằng Lão Chu chắc chắn đã nhận được manh mối quan trọng từ các oan hồn. Vân Hồ Sơn Nhật Tắc là một đỉnh núi ở vùng Tạng, cách đây 60 km, hoàn toàn hoang vắng. Hai người không chút chậm trễ, Đa Cát và mọi người lập tức lái xe lao đi. Đến đỉnh Vân Hồ Sơn, mọi người sững sờ trước cảnh tượng trước mắt. Một khu vực được quây lại bằng những tảng đá vỡ, chất đầy những xương trắng và thịt thối, tỏa ra mùi hôi thối nồng nặc. Lão Hồ lạnh lùng nói: "Đây là Thiên Táng Đài. Tây Tạng phổ biến tục thiên táng, nhưng thiên táng đúng nghi thức sẽ có người chia nhỏ thi thể để kền kền rịa thịt. Nhưng những thi thể ở đây đều nguyên vẹn, rõ ràng không hề qua nghi thức chính quy. Đây là kiểu táng chui trong văn hóa Tạng. Cách làm này là sự hủy diệt linh hồn người chết, không chỉ không thể vãng sinh mà còn phải chịu lời nguyền." Lão Chu nhìn đống xương rộng nặng nề, đây đều là các thiếu nữ lúc sống bị giam cầm, luyện thành nhục liên sống, chết đi thì vứt ở đây cho kền kền rỉa. Oán khí ngút trời. Đa Cát và viên đội trưởng nghe mà sởn gai ốc. Viên đội trưởng không nhịn được hỏi: "Sao các anh biết?" Lão Hồ lạnh lùng bảo: "Đừng hỏi nữa. Liên hệ với cục tra soát xem gần 1 năm qua có vụ mất tích nhân khẩu nào không." Viên đội trưởng không dám cãi, vội chạy đi dùng điện đàm liên lạc. Kết quả tra ra đúng là có manh mối. Năm 1981, Tây Tạng từng xảy ra một vụ án mất tích gây chấn động. 27 thiếu nữ mất tích. Thủ phạm là Đường Vân Bảo đã bị bắt và kết án 17 năm tù. Lời khai của hắn là những cô gái đó đã bị bán ra bên ngoài làm vợ. Nhưng Lão Hồ và Lão Chu cảm thấy không ổn. 27 người mất tích và đống xương ở Thiên Táng Đài, số lượng trùng khớp. Đường Vân Bảo chắc chắn đang nói dối. Cả hai thẳng tiến đến nhà tù để thẩm vấn Đường Vân Bảo. Tên này là người Tứ Xuyên, 43 tuổi, mồm mép tép nhảy, tưởng rằng lời nói dối của mình là hoàn hảo. Nhưng trước mặt chuyên gia cục 749, chút mưu mô đó chẳng thấm vào đâu.
Khi Lão Hồ phơi bày những gì phát hiện ở Thiên Táng Đài và chuyện về Nhục Liên, Lão Chu còn dùng thuật thông linh cho thấy những oan hồn đang gào thét. Đường Vân Bảo sợ đến phát điên, khóc lóc thảm thiết, khai ra toàn bộ tội ác. Hóa ra vào tháng 3 năm 1981, Đường Vân Bảo cùng bạn bè buôn lậu động vật hoang dã tại Tây Tạng, quen biết Đại Lạt Ma của chùa Đông Cống Đà. Tên Lạt Ma này bề ngoài là cao tăng, thực chất là trùm buôn lậu cổ vật và hàng cấm, chuyên bán nhục liên cho các đại gia nước ngoài. Đường Vân Bảo thấy nhục liên lợi nhuận kinh người, lòng tham nổi lên. Đại Lạt Ma bảo nhục liên luyện từ người sống, nhưng vì tự nguyện dâng hiến cho Phật nên không bị báo ứng. Đường Vân Bảo quỷ ám tâm trí. Lần đầu lừa được một cô gái thiểu năng 16 tuổi, bán cho Lạt Ma được 10.000 tệ. Thấy ngon ăn, hắn ngày càng lún sâu. Sau đó bắt cóc 27 cô gái, nhỏ nhất chỉ mới 14 tuổi. Kinh khủng hơn là quá trình luyện nhục liên, Đường Vân Bảo đích thân mô tả các cô gái bị trói. Trước tiên dùng kim đương chú để thực hiện nghi lễ tàn độc trong 9 ngày. Sau đó ép uống độc dược và thảo dược trong 81 ngày để cơ thể bách độc bất xâm. Tiếp tục dùng nước đá và lửa nhỏ hành hạ suốt 18 ngày. Sau khi thành hình mới cắt lấy nhục liên. Toàn bộ quá trình đẫm máu tàn nhẫn, các thiếu nữ hầu như không thể trụ được đến cuối. Dù còn sống cũng bị vứt ra Thiên Táng Đài để kền rịa thịt khi họ vẫn còn ý thức. Đường Vân Bảo để sống sót đã nói dối là bán các cô gái đi xa. Nhưng trước sự truy hỏi của Lão Hồ và Lão Chu, hắn đã khai sạch. Vụ án cuối cùng được kết luận thành án điểm, Đường Vân Bảo bị đổi thành án tử hình. Về cái chết của 108 vị Lạt Ma, Lão Hồ và Lão Chu sau 7 ngày thông linh tại chùa đã đi đến kết luận quỷ dị khi họ luyện nhục liên. Oán khí của các thiếu nữ đã kích nổ sát khí tích tụ trong chùa. 108 vị Lạt Ma trong khoảnh khắc dùng kim đương chú tự hại chính mình mà chết. Hồ sơ cuối cùng của cục 749 chỉ ghi 4 chữ: tá điện ký. Những nhục liên đó đã được niêm phong. Các chi tiết vụ án được liệt vào tuyệt mật. Câu chuyện đến đây, bạn có cảm thấy lạnh lòng không? Sự tham lam và ác độc của lòng người có thể khiến kẻ ta làm ra những chuyện mất hết nhân tính, nhưng lưới trời lồng lộng, kẻ ác cuối cùng cũng không tránh khỏi báo ứng. Kết cục của Đường Vân Bảo nhắc nhở chúng ta, hại người cũng là hại chính mình. Chỉ có giữ tâm lương thiện mới không bị cái ác nuốt chửng. Bạn có nghĩ vậy không? Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.